Chào mừng quý vị đến với chương trình của công ty máy chế biến gỗ Thượng Nguyên. Hôm nay chúng ta sẽ hiểu thêm về máy ghép cao tầng dùng cho những loại gỗ cứng và gỗ cong. Cái máy cao tầng của chúng ta có tổng cộng là 10 cái ben. Trong đây gồm có những cái ben thủy lực ép. Chúng ta sẽ có 6 cái ben ép đè từ trên xuống là 90 độ. Những cái máy trước sẽ đi theo cái hướng chiều của 45 độ. Và 4 cái ben còn lại là định hướng cho 6 cái ben của lực ép. Bây giờ chúng ta sẽ xem là lực ép của cao tầng như thế nào. Mời quý vị. Lực ép của chúng ta sẽ ép từ trên ép xuống. Khi mà phôi chúng ta cong á, thì lực ép đủ để ra một cái sản phẩm tuyệt đối và phẳng trên một mặt. Chẳng hạn như chúng ta làm mặt bàn thì chúng ta sẽ lấy một mặt đẹp và một mặt xấu. Thì chúng ta ghép như thế này thì cái chất lượng của sản phẩm của chúng ta nó sẽ đạt tuyệt đối. Trừ khi những cái phôi mà bị cong hoặc là kích thước nó không bằng nhau thì sẽ không phẳng được một mặt. Chúng ta sẽ set cái thời gian, đây là thời gian gia nhiệt và đây là thời gian làm nguội. Thì chúng ta set bao nhiêu thì là hệ thống cao tầng sẽ làm việc bấy nhiêu. Cái ben của chúng ta nó sẽ lên một cách thẳng đứng thì cái lực ép nó sẽ đủ và sản phẩm ra nó đẹp hơn. Kích thước làm việc của máy mỏng nhất là 15 mm và dày nhất là 150 mm. Và bây giờ mời quý vị xem thao tác máy. Máy ghép gỗ bằng cọc sống cao tầng hiện nay rất thịnh hành. Nhà máy nào họ cũng đầu tư vì có rất là nhiều cái phần mà tiết kiệm trong quá trình chúng ta sử dụng. Ví dụ như là công nhân nè, thứ hai nữa là nguyên liệu keo nè, thứ ba nữa là thời gian chờ nè. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình của Thượng Nguyên và hẹn gặp lại quý vị vào video sau. Cảm ơn quý vị.